Thần thái tiềm ẩn, bày cốt cách khiến phụ nữ quyến rũ thật sự, càng sống càng trở nên cao quý. Có những người phụ nữ chỉ cần lặng lẽ đứng trong một góc nhỏ của cuộc đời cũng đủ khiến thế gian phải chậm lại. Không cần lời giới thiệu, không cần y phục lộng lẫy, họ vẫn tỏa ra một thứ ánh sáng dịu dàng mà vững chãi. Ánh sáng của nội tâm đã được gọt giũa bởi tháng năm. Giữa một thế giới ngày càng ồn ào, gấp gáp, nơi ai cũng vội vã tìm kiếm một chỗ đứng cho mình, thì vẻ đẹp thầm lặng ấy lại trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Bởi vẻ đẹp thật sự của người phụ nữ không nằm ở dáng vẻ phô trương bên ngoài, mà ẩn sâu trong thần thái, nơi mỗi ánh nhìn, mỗi dáng đi, mỗi lời nói đều mang theo dấu vết của một tâm hồn đã trải qua đủ những mùa mưa nắng. Vậy làm thế nào để một người phụ nữ càng sống càng trở nên cao quý? Làm thế nào để vẻ đẹp ấy không chỉ là nhan sắc phai tàn theo năm tháng, mà là một thứ khí chất lặng lẽ nở hoa trong lòng những ai từng chạm mặt? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi vào hành trình tìm lại, bày cốt cách thầm lặng, bày tầng khí chất làm nên một người phụ nữ đẹp theo cách bền vững nhất. Đẹp trong lòng người, đẹp trong lòng đời, đẹp trong sự trầm mặc và kiêu hãnh tự nhiên, như một đóa mai ngát hương giữa mùa đông lạnh. Nếu bạn cũng đang kiếm tìm một vẻ đẹp vượt lên ngoài tuổi tác và thời gian, xin hãy ở lại cùng tôi đến phút cuối cùng của hành trình này. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. 1. Tâm thái, gốc rễ bình yên của một người phụ nữ. Trong mọi tầng khí chất làm nên vẻ đẹp nội tâm của người phụ nữ, tâm thái là nền móng sâu xa nhất. Một tâm thái an định, trong trẻo, sẽ như nguồn nước ngầm nuôi dưỡng cho tất cả những gì tươi đẹp khác có thể đâm chồi nảy nở. Phụ nữ có thể sinh ra với nhiều món quà tự nhiên, nhan sắc, trí tuệ, tài năng. Nhưng chỉ khi tâm thái đủ vững vàng, họ mới thật sự tỏa ra một vẻ đẹp, khiến người khác vừa ngưỡng mộ, vừa muốn gìn giữ. Người phụ nữ có tâm an không bị cuốn vào vòng xoáy của khen, chê, được mất. Họ không vội vui khi được ca tụng, cũng không u buồn khi bị hiểu lầm. Họ biết rằng, đời người không tránh khỏi những ngày nắng gắt hay mưa dầm. Điều quan trọng không phải là trời xanh hay xám, mà là lòng mình có giữ được ngọn đèn nhỏ sáng mãi trong đêm dài hay không. Một người phụ nữ có tâm thái đẹp không dễ dàng nổi giận vì những chuyện vụn vặt. Họ không vì một câu nói vô tâm mà phiền muộn, không vì một lần thất bại mà nản lòng. Họ thấu hiểu rằng, hạnh phúc không nằm ở việc đời đối đãi với ta ra sao, mà nằm ở cách ta chọn đối đãi với đời như thế nào. Họ biết nở nụ cười ấm áp với một ngày mệt mỏi, biết lặng lẽ buông bỏ những điều không thể níu giữ. Biết ươm mầm hy vọng ngay cả khi lòng mình vừa đi qua những mùa đông lạnh giá. Không phải ai cũng có thể an nhiên ngay từ đầu. Tâm thái đẹp là kết quả của sự rèn luyện âm thầm, qua những lần gục ngã mà không gục ngã tâm hồn. Qua những ngày lặng lẽ nhặt nhạnh từng mảnh vụn thương đau để ghép lại một trái tim vững vàng hơn. Trong cuộc đời mỗi người phụ nữ sẽ có những lúc niềm tin vụn vỡ, tình yêu lỡ làng, giấc mơ dang dở. Nhưng thay vì để những tổn thương ấy biến mình thành người cay nghiệt, họ chọn giữ lại sự dịu dàng, chọn bước đi nhẹ nhàng hơn, chọn yêu thương đời bằng đôi mắt đã từng ướt nhòe nước mắt. Một người phụ nữ có tâm thái vững vàng, dù cuộc đời có đổi thay, ánh mắt họ vẫn sáng, dáng đứng họ vẫn thẳng, và nụ cười họ vẫn đủ sức khiến những người xung quanh cảm thấy bình yên. Bởi vậy, muốn nuôi dưỡng một vẻ đẹp bền vững, hãy bắt đầu từ việc giữ tâm hồn mình trong trẻo. Không phải bằng cách tránh né khổ đau, mà bằng cách bước qua nó với sự dịu dàng và nhân hậu còn nguyên vẹn. Tâm an thì dáng tự khắc an, tâm an thì lời tự khắc dịu dàng. Tâm an thì thần thái tự nhiên mà tỏa sáng, không cần tô vẽ. Và chính từ tâm thái ấy, mọi cốt cách khác sẽ được dưỡng thành, như cành lá vươn mình từ một gốc rễ khỏe mạnh, bền bỉ, sâu xa. 2. Khí thái, nhân phẩm là bệ đỡ của sự cao quý. Nếu tâm thái là gốc rễ âm thầm nuôi dưỡng khí chất bên trong, thì khí thái chính là thân cây vững chãi mà ai cũng có thể nhìn thấy. Khí thái của một người phụ nữ không đến từ vẻ ngoài hào nhoáng, cũng không đến từ bằng cấp hay danh vị. Nó được hình thành từ cách cô ấy lựa chọn sống ngay thẳng, tử tế và giữ trọn nhân phẩm trong từng bước đi giữa đời thường.
Người phụ nữ có khí thái đẹp sẽ không vì một chút lợi nhỏ mà đánh đổi nguyên tắc sống. Không vì lời mời gọi ngọt ngào mà quên mất sự trung thực cần có. Không vì sợ cô đơn mà cúi mình trước những điều sai trái. Họ sống với một lòng tự trọng âm thầm nhưng mãnh liệt. Dù ai có nói gì, dù thế gian đổi thay ra sao, họ vẫn kiên định với những giá trị mà bản thân tin là đúng. Khí thái khiến một người phụ nữ dù không cần cao giọng tranh luận, người khác cũng tự nhiên kính trọng. Dù không cần phô bày thành tựu, sự hiện diện của họ vẫn khiến người khác muốn thu mình lại, tự soi xét lại chính mình. Trong ứng xử hàng ngày, người phụ nữ có khí thái không to tiếng giữa chốn đông người, cũng không lấy sự sắc sảo để làm tổn thương người khác. Họ biết mềm để thấu hiểu, cứng để giữ mình, và im lặng khi lời nói chỉ làm nặng lòng. Có người từng nói, một người phụ nữ đáng quý không phải vì cô ấy luôn đúng, mà vì dù đúng hay sai, cô ấy cũng cư xử bằng lòng nhân hậu và lòng tự trọng. Cô ấy không lấy thất bại của người khác làm trò cười, cũng không lấy chiến thắng của mình để khinh khi ai. Sự cao quý thật sự không nằm ở vẻ ngoài được ca tụng, mà nằm ở cách người phụ nữ giữ được mình ngay cả khi không ai nhìn thấy. Khi đứng trước lựa chọn giữa dễ dàng và đúng đắn, họ chọn đúng đắn, cho dù phải đi con đường cô đơn và khó khăn hơn. Khí thái là sức mạnh không cần phô trương. Nó khiến người phụ nữ đứng vững giữa cuộc đời như một gốc cây sừng sững giữa bão giông, không oán trách, không than vãn, chỉ lặng lẽ vươn mình lên phía ánh sáng. Chính khí thái ấy làm nên sự bền vững cho mọi vẻ đẹp khác. Bởi nhan sắc sẽ tàn phai, lời nói sẽ bị lãng quên, nhưng nhân phẩm thì mãi mãi là ngọn cờ cao nhất, khiến người phụ nữ được trân trọng không chỉ trong một khoảnh khắc, mà trong suốt cuộc đời. Người phụ nữ đẹp thực sự là người mà dù thế gian có ồn ào đến đâu, cũng vẫn giữ được cho lòng mình một chốn thanh tịnh, một nguyên tắc sống không bị bào mòn theo tháng năm. 3. Tình thái, yêu thương vừa đủ, không ràng buộc. Nếu khí thái là thân cây vững chãi, thì tình thái chính là những tán lá mềm mại, mang lại bóng mát và sự dịu dàng cho đời sống quanh mình. Người phụ nữ có tình thái đẹp là người biết yêu thương một cách thầm lặng và chừng mực. Họ không phô trương cảm xúc, cũng không lấy yêu thương làm gông xiềng buộc chặt người khác. Họ hiểu rằng tình yêu chân thành không phải là chiếm hữu, càng không phải là sự đòi hỏi đáp đền. Trong những mối quan hệ, phụ nữ có tình thái không ép buộc người khác phải thể hiện tình cảm theo cách mình mong muốn. Họ trao đi sự quan tâm, lòng dịu dàng, nhưng luôn giữ lại cho đối phương một khoảng không gian tự do, đủ để thở, đủ để lớn lên. Họ không cần nghe lời thề hẹn mỗi ngày, bởi trong ánh mắt và cử chỉ, họ đã đọc được sự chân thành. Yêu thương của họ lặng lẽ như dòng suối nhỏ, âm thầm chảy qua những tháng ngày bận rộn, thấm sâu vào lòng người mà không cần ồn ào tuyên bố. Họ thấu hiểu rằng, có những khoảnh khắc sự im lặng bên cạnh nhau còn quý giá hơn vạn lời hoa mỹ. Tình thái đẹp còn thể hiện ở sự kiên nhẫn dịu dàng. Khi người chồng trở về nhà sau một ngày mệt mỏi, họ không vội vàng hỏi han, cằn nhằn, mà chọn pha một tách trà ấm để sự hiện diện âm thầm lên tiếng thay lời. Khi con cái phạm sai lầm, họ không nặng lời trách phạt mà bằng ánh mắt nghiêm khắc xen lẫn bao dung, dạy cho con bài học về trách nhiệm và lòng nhân hậu. Người phụ nữ có tình thái đẹp cũng hiểu rằng tha thứ không phải vì yếu đuối, mà là vì trái tim đủ mạnh mẽ để không giữ lại những điều làm mình tổn thương thêm lần nữa. Họ không lấy tình yêu làm cái cớ để kiểm soát, cũng không lấy đau khổ làm bằng chứng cho lòng trung thủy. Họ yêu bằng sự trưởng thành, bằng niềm tin vững chãi, bằng niềm vui nhẹ nhàng tự nhiên như ánh nắng ban mai. Tình thái là thứ không thể nhìn thấy ngay trong một lần gặp, nhưng lại là thứ khiến người ta lưu luyến mãi về sau. Bởi ai cũng mong được yêu thương theo cách nhẹ nhàng như thế, không đòi hỏi, không ép buộc, chỉ đơn giản là ở bên cạnh nhau, cùng nhau bước qua những ngày nắng gắt lẫn ngày mưa dầm. Một người phụ nữ có tình thái sâu sắc sẽ không biến tình yêu thành áp lực, mà biến nó thành chốn trở về bình yên nhất. Dù thế gian có xô bồ ra sao, chỉ cần trở về bên họ, ta sẽ được lặng yên, được là chính mình, và được chữa lành bằng sự dịu dàng âm thầm mà bền bỉ. Đó mới là vẻ đẹp thật sự của tình yêu. Một tình yêu không cần phô diễn, nhưng thấm sâu và đọng lại mãi trong lòng người. 4. Ngữ thái, lời nói mềm mại nhưng có trọng lượng. Ngôn từ là chiếc cầu nối đầu tiên giữa tâm hồn với thế giới bên ngoài. Một người phụ nữ có ngữ thái đẹp sẽ biết dùng lời nói như dùng một nhành hoa, nhẹ nhàng đặt xuống,
không làm tổn thương ai, cũng không tự làm tổn thương chính mình. Họ không cần nói nhiều để được chú ý, cũng không dùng lời sắc bén để tranh giành phần hơn. Mỗi câu nói của họ đều chừng mực, có điểm dừng, có ý tứ sâu xa, nhưng vẫn giữ được sự dịu dàng nền nã. Trong một cuộc trò chuyện, người phụ nữ có ngữ thái đẹp sẽ lắng nghe nhiều hơn là vội vã đáp lời. Họ không chen ngang câu chuyện, không cướp lời người khác, không biến lời nói thành công cụ để thể hiện cái tôi. Họ hiểu rằng có những lúc sự lặng im đúng chỗ còn quý giá hơn 100.000 lời hoa mỹ. Lời họ nói ra, dù là lời khuyên hay lời an ủi, đều mang theo sự trầm tĩnh và tôn trọng. Họ không trách móc gay gắt, cũng không vội vàng kết luận. Họ biết dùng lời để gỡ rối tâm hồn người khác, chứ không buộc thêm những sợi dây rối rắm vào lòng. Ngữ thái đẹp còn thể hiện ở cách người phụ nữ biết lựa chọn thời điểm. Họ hiểu rằng có những sự thật cần được nói ra bằng sự dịu dàng, có những lỗi lầm cần được chỉ ra bằng ánh mắt bao dung hơn là lời chỉ trích. Người phụ nữ có ngữ thái sâu sắc sẽ biết nói những điều nên nói, giữ lại những điều cần giữ. Họ không vì bức xúc nhất thời mà phun ra lời làm đau người khác, cũng không vì muốn được ngưỡng mộ mà tô vẽ sự thật thành hào nhoáng. Trong gia đình, họ dùng lời để nuôi dưỡng, để chữa lành. Một lời khen ngợi đúng lúc với người chồng sau những ngày vất vả. Một lời động viên nhẹ nhàng với đứa con khi vấp ngã lần đầu tiên. Một câu cảm ơn chân thành với cha mẹ già, dù chỉ là những việc rất nhỏ bé. Bằng ngữ thái đẹp, họ biến mái ấm thành nơi trú ngụ ấm áp, nơi mỗi người trong gia đình đều tìm thấy sự bình an trong ánh mắt và nụ cười của nhau. Không phải ngẫu nhiên mà ông bà ta xưa có câu, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Nhưng lời nói ở đây không phải là sự khéo léo giả tạo, mà là sự chân thành tinh tế, vừa giữ được phẩm giá của mình, vừa tôn trọng phẩm giá của người đối diện. Người phụ nữ có ngữ thái đẹp không chỉ làm dịu lòng người khác, mà còn làm cho chính tâm hồn mình trở nên an nhiên, thanh thản hơn sau mỗi cuộc trò chuyện. Bởi sau cùng, lời nói là tấm gương phản chiếu nội tâm. Một tâm hồn hiền hòa sẽ sinh ra những lời nói trong trẻo. Một nội tâm vững vàng sẽ khiến lời nói có sức nâng đỡ, an ủi và thắp sáng lòng người. 5. Nghi thái, lễ tiết đoan trang, thể hiện qua hành vi. Nếu tâm thái là gốc rễ, khí thái là thân cây, tình thái và ngữ thái là những nhành lá, thì nghi thái chính là hương sắc nhẹ nhàng, lan tỏa ra từ mỗi cử chỉ, mỗi hành vi của một người phụ nữ. Nghi thái không phải là việc tuân thủ những khuôn phép cứng nhắc, cũng không phải là vẻ bề ngoài kiểu cách sáo rỗng. Đó là sự đoan trang tự nhiên, xuất phát từ một tâm hồn trân trọng chính mình và trân trọng người khác. Người phụ nữ có nghi thái đẹp sẽ biết giữ chừng mực trong từng hành động nhỏ nhất. Từ cách bước đi nhẹ nhàng, dáng ngồi thẳng thắn nhưng mềm mại, đến cách cầm chén trà, cách gật đầu chào người đối diện, tất cả đều toát lên vẻ nền nã và lịch thiệp. Họ không cần trang phục lộng lẫy để gây ấn tượng. Chỉ cần một bộ váy giản dị, một dáng đi khoan thai, cũng đủ khiến người khác phải ngoái nhìn bằng ánh mắt kính trọng. Trong những buổi tiệc đông người, họ không ồn ào, cũng không cố gắng nổi bật. Họ lựa chọn sự trầm lắng tự nhiên, biết khi nào nên mỉm cười, khi nào nên giữ im lặng. Họ chào hỏi bằng ánh mắt ấm áp, lắng nghe bằng tâm thế mở lòng và chia sẻ bằng lời nói tinh tế vừa đủ. Nghi thái còn hiện rõ trong cách họ đối đãi với những người thân yêu. Trước bàn ăn gia đình, họ không tất bật cuống cuồng, cũng không buông thõng sự bừa bộn. Tay rửa sạch, tóc gọn gàng, bày biện chén đũa ngăn nắp, dọn dẹp nhẹ nhàng sau mỗi bữa cơm. Tất cả đều là những nghi lễ nhỏ bé nhưng thấm đẫm sự tôn trọng với cuộc sống và với những người mình thương. Trong cách họ đối xử với người già, trẻ nhỏ, với những người giúp việc hay người xa lạ ngoài đường, luôn có một sự khiêm nhường và khoan dung lặng lẽ. Không vì ai đó giàu sang mà su nịnh, cũng không vì ai đó thấp kém mà khinh bạc. Nghi thái là một thứ hương thơm kín đáo, không cần phô bày mà vẫn khiến người ta muốn ở lại gần. Cũng như một đóa hoa nhài, không rực rỡ phô trương nhưng càng đến gần, càng thấy lòng mình an yên lạ kỳ. Một người phụ nữ giữ được nghi thái sẽ luôn biết đâu là giới hạn cần thiết để bảo vệ phẩm giá của mình. Họ không để bất kỳ ai tùy tiện bước qua ranh giới tôn nghiêm ấy, không bằng cách cứng rắn gay gắt, mà bằng sự tĩnh lặng và khí chất tự thân. Trong một thời đại mà sự vội vã dễ khiến người ta quên mất lễ nghĩa, người phụ nữ có nghi thái giống như một nhắc nhở dịu dàng, rằng sống đẹp không phải là chạy theo những gì hào nhoáng, mà là biết trân trọng những điều giản dị,
nhưng sâu sắc trong từng nhịp thở hàng ngày. Giữ nghi thái chính là giữ cho mình một vườn hoa riêng trong tâm hồn, để dù cuộc đời có ồn ào đến đâu, ta vẫn có thể mỉm cười điềm đạm và nhẹ nhàng bước qua tất cả với lòng tự trọng không hề suy xuyển. 6. Tư thái, dáng vẻ đĩnh đạc từ nội tâm tĩnh lặng. Tư thái là bức tranh đầu tiên mà người khác cảm nhận được khi đứng trước một người phụ nữ. Không cần phải cất lời, không cần phải hành động nhiều, chỉ một dáng đứng, một cách bước đi, một ánh mắt bình thản cũng đủ để kể cho người đời biết về nội tâm sâu sắc bên trong cô ấy. Người phụ nữ có tư thái đẹp không cần phải nỗ lực để gây ấn tượng. Họ bước đi chậm rãi nhưng không uể oải. Họ ngồi thẳng nhưng không căng cứng. Họ nhìn vào người đối diện bằng ánh mắt dịu dàng mà vẫn chứa đựng một sự vững vàng không dễ lung lay. Tư thái ấy không phải được học trong ngày một ngày hai, mà là kết quả của một đời sống biết gìn giữ kỷ luật cho chính mình. Biết lặng lẽ uốn nắn từng hành vi nhỏ, biết tôn trọng cơ thể mình và trên tất cả, biết giữ một nội tâm bình yên trước những thăng trầm của cuộc sống. Có những người phụ nữ, dù chỉ khoác lên mình một bộ áo dài giản dị, vẫn toát ra một phong thái sang trọng, tự nhiên như chính sự hiện diện của họ đã mang đến một nét đẹp cho không gian xung quanh. Có những người chỉ cần một lần lướt qua cũng đủ để người khác phải quay đầu lại, không phải vì vẻ ngoài lộng lẫy mà bởi sự đĩnh đạc tỏa ra từ từng bước chân, từng nhịp thở. Tư thái đẹp không nằm ở sự uốn éo, không nằm ở những kiểu cách màu mè. Tư thái thật sự là sự đơn giản đến thuần khiết, là cái đẹp không cần gồng mình, không cần chứng tỏ. Khi một người phụ nữ có tư thái vững vàng, cô ấy sẽ không hấp tấp giữa đám đông, cũng không run rẩy khi đứng một mình. Cô ấy biết khi nào nên bước tới, khi nào nên dừng lại. Biết ngẩng cao đầu khi cần kiên định và biết cúi đầu khi cần khiêm nhường. Tư thái cũng hiện lên trong những lúc rất đỗi đời thường. Một cách ngồi ngay ngắn bên bàn ăn, không vắt chân lên ghế. Một dáng đứng chờ xe buýt, không ngó nghiêng, không bồn chồn. Một nụ cười vừa đủ trên môi khi trò chuyện với người lạ. Mỗi hành động nhỏ, mỗi cử chỉ tưởng chừng như vô tình ấy, đều là sự phản ánh trung thực nhất của nội tâm. Một tâm hồn an ổn sẽ không thể hiện ra ngoài bằng sự bộp chộp, mà bằng một nhịp điệu khoan thai, mềm mại như gió thoảng. Và rồi, theo năm tháng, tư thái ấy trở thành vầng hào quang vô hình bao bọc lấy người phụ nữ, khiến họ trở nên nổi bật giữa đám đông mà không cần tranh giành bất cứ điều gì. Tư thái đẹp là bản hòa âm của sự điềm đạm, tự tin và tinh tế. Đó là vẻ đẹp lặng thầm nhưng bền vững, làm người khác nhớ mãi không quên, ngay cả khi đã rời xa. Bởi suy cho cùng, sắc đẹp có thể mờ phai theo năm tháng, nhưng một tư thái đĩnh đạc tự tại sẽ luôn khiến người phụ nữ tỏa sáng một cách tự nhiên trong lòng những người từng gặp gỡ họ. 7. Thần thái, kết tinh, tất cả cốt cách bên trong. Nếu tâm thái là gốc rễ, khí thái là thân cây, tình thái, ngữ thái, nghi thái, tư thái là cành lá đan xen, thì thần thái chính là hương sắc quý giá nhất, tỏa ra từ tổng hòa mọi vẻ đẹp ấy. Thần thái không phải là một kỹ năng có thể học trong ngày một ngày hai, cũng không phải thứ có thể tô vẽ bằng lớp son phấn hay sự trau chuốt bề ngoài. Nó là thứ ánh sáng thầm lặng, chỉ những ai sống đủ sâu, yêu đủ lành, giữ đủ tĩnh lặng trong lòng mới có thể tự nhiên tỏa ra. Một người phụ nữ có thần thái đẹp bước vào căn phòng không cần giới thiệu, cũng khiến bầu không khí như dịu lại. Ánh mắt họ bình thản, nụ cười họ nền nã, dáng đi họ khoan thai, và sự hiện diện của họ mang đến cảm giác ấm áp lạ kỳ cho những người xung quanh. Họ không cần phải nói nhiều, không cần tranh giành phần đúng. Sự im lặng của họ cũng đủ để ai đứng trước phải tự thu mình lại trong lòng kính trọng. Họ không cần vươn cao để nổi bật, bởi chính sự khiêm nhường, trầm tĩnh của họ lại khiến họ được nhìn lên như một ánh trăng sáng trong đêm. Thần thái thật sự không thể tồn tại nếu thiếu đi sự vững vàng nội tâm. Nó là kết quả của một hành trình dài. Hành trình biết gìn giữ nhân phẩm trong nghịch cảnh, biết giữ lòng trong sáng trước cám dỗ, biết nhẫn nại mà không nhún nhường, biết yêu thương mà không yếu đuối. Một người phụ nữ có thần thái sẽ không để những thăng trầm của cuộc đời làm hoen ố ánh nhìn của mình. Dù đi qua những ngày tháng nhọc nhằn, họ vẫn giữ được sự bao dung, vẫn tin vào những điều tốt đẹp và vẫn chọn cách sống tử tế, dù không ai ghi nhận. Thần thái đẹp còn là sự hài hòa giữa tĩnh và động, là khi cô ấy biết lặng yên, lắng nghe những điều nhỏ bé nhất trong cuộc sống, biết bước đi nhẹ nhàng khi cần rời xa,
biết dừng lại đúng lúc khi lòng người còn đang chao đảo. Và hơn hết, thần thái còn là tấm gương âm thầm nhắc nhở người khác sống đẹp hơn, nhẹ nhàng hơn, nhân hậu hơn, chỉ bằng sự hiện diện không lời. Có những người phụ nữ càng già đi càng tỏa sáng, không phải vì họ cố làm mình khác lạ, mà vì suốt chặng đường đời, họ đã sống trọn vẹn với bản thân mình, không bon chen, không lạc mất chính mình giữa những ồn ào của nhân thế. Thần thái là vẻ đẹp vĩnh cửu không tàn phai theo năm tháng. Là nét đẹp không cần trang điểm, không cần phô diễn, mà vẫn âm thầm làm dịu đi những tâm hồn mệt mỏi, làm bừng lên những hy vọng mới trong lòng người. Và nếu có một vẻ đẹp nào xứng đáng để người phụ nữ theo đuổi suốt đời, thì đó chính là thần thái. Thứ vẻ đẹp sâu sắc nhất, bền bỉ nhất, tinh tế nhất, và cũng là thứ vẻ đẹp duy nhất không bao giờ cũ. Có lẽ, trong hành trình làm người phụ nữ, món quà quý giá nhất không phải là sự ngưỡng mộ chóng vánh của người đời, mà là khí chất lặng lẽ tỏa ra từ chính nội tâm đã được gọt giũa bằng yêu thương, nhẫn nại và bao dung. Thần thái không đến từ những gì ta khoác lên người, mà đến từ những điều ta âm thầm vun trồng trong tim mình mỗi ngày. Tư thái làm đẹp dáng hình, nghi thái làm đẹp cử chỉ, ngữ thái làm đẹp lời nói, tình thái làm đẹp tâm hồn, khí thái làm đẹp nhân phẩm, tâm thái làm đẹp đời sống. Và khi tất cả những điều ấy hội tụ, thần thái sẽ tự nhiên nở rộ như hương hoa trong vườn đời, không cần mời gọi mà vẫn làm lòng người xao xuyến. Phụ nữ không cần chạy theo ánh đèn rực rỡ, cũng không cần cố gắng níu giữ tuổi xuân. Chỉ cần mỗi ngày kiên nhẫn vun bón cho tâm hồn mình bằng sự dịu dàng, kỷ luật và chân thành, thì theo năm tháng, chính bạn sẽ trở thành người phụ nữ mà thời gian cũng phải nể trọng. Dẫu cuộc đời có đổi thay, hãy giữ cho mình một tâm thái bình yên, một khí thái chính trực, một tình thái ấm áp, một nghi thái đoan trang, một ngữ thái tinh tế, một tư thái đĩnh đạc. Và rồi, thần thái ấy sẽ là món quà đẹp nhất bạn dành cho chính mình, cho những người bạn yêu thương và cho cả thế giới này. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi trong hành trình lặng lẽ nhưng sâu sắc này. Chúc bạn mỗi ngày đều sống trọn vẹn với vẻ đẹp thuần khiết nhất của mình, vẻ đẹp thắp sáng từ nội tâm, bền bỉ vượt thời gian. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.